Cuộc sống của con trai Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sau khi bố mẹ ly hôn khiến khán giả xúc động. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng là một trong những cặp đôi tốn nhiều giấy mực nhất của truyền thông Hoa ngữ khi hành trình từ màn ảnh đến đời thực của họ trải qua biết bao cung bậc cảm xúc. Từ sự hợp tác ăn ý trong dự án phim Đình Đám Minh Lan chuyện cho đến quyết định về chung một nhà rồi bất ngờ tuyên bố đường ai nấy đi sau khoảng thời gian ngắn gắn bó. Mọi thông tin liên quan đến hai ngôi sao lớn này luôn nhận được sự quan tâm vô cùng lớn từ công chúng. Tuy nhiên điều khiến khán giả xúc động và quan tâm hơn cả sau khi cuộc hôn nhân ấy khép lại chính là cuộc sống và quá trình trưởng thành của cậu con trai nhỏ mang tên thân mật là Tưởng Tưởng. Sau khi bố mẹ chính thức đường ai nấy đi, sự chú ý của dư luận dành cho đứa trẻ không còn nằm ở những tranh cãi hay tiếc nuối về một mối tình dở dang mà chuyển sang sự thấu hiểu, cảm thông và ngưỡng mộ trước cách ứng xử văn minh của cả hai nghệ sĩ. Mặc dù không còn đồng hành trên con đường hôn nhân, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn giữ một nguyên tắc chung bất di bất dịch, đó là dồn toàn bộ tình yêu thương và sự bảo vệ tốt nhất cho con trai. Cả hai thống nhất chia sẻ trách nhiệm nuôi dạy Tưởng Tưởng, tạo điều kiện để cậu bé không cảm thấy bị thiếu hụt tình cảm từ bất kỳ ai. Người ta thường thấy Phùng Thiệu Phong dành nhiều thời gian chăm sóc con tại nhà riêng ở Thượng Hải với sự hỗ trợ của ông bà nội, trong khi Triệu Lệ Dĩnh dù lịch trình quay phim vô cùng bận rộn vẫn tranh thủ từng ngày nghỉ ngắn ngủi để bay về thăm con hoặc đón con sang sống cùng mình trong những giai đoạn rảnh rỗi. Cảnh tượng nữ diễn viên lặng lẽ xuất hiện tại sân bay hay những khoảnh khắc cô nắm tay con trai dạo phố trong trang phục giản dị, kín đáo đã chạm đến trái tim của đông đảo khán giả. Đó không phải là hình ảnh của một ngôi sao hạng A lộng lẫy trên thảm đỏ hay rạng rỡ trước ống kính máy quay, mà là hình ảnh chân thực của một người mẹ luôn cố gắng bù đắp cho con từng chút một sau những sóng gió gia đình. Không ít lần công chúng chứng kiến Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng xuất hiện chung trong một khung hình khi đưa con trai đi ăn tối hoặc tham gia các hoạt động ngoại khóa. Họ ứng xử với nhau một cách lịch sự, nhã nhặn và tự nhiên như những người bạn cũ, hoàn toàn loại bỏ những bất hòa hay khoảng cách cá nhân để mang lại cho Tưởng Tưởng một không khí gia đình ấm áp trọn vẹn nhất có thể. Cậu bé Tưởng Tưởng lớn lên trong sự bảo vệ nghiêm ngặt khỏi truyền thông và ánh nhìn tò mò của công chúng. Cả bố và mẹ đều thống nhất không bao giờ công khai rõ khuôn mặt của con trên các nền tảng mạng xã hội nhằm giữ cho cậu một tuổi thơ bình yên, không bị áp lực từ sự nổi tiếng của gia đình. Dù thiếu vắng một mái nhà trọn vẹn theo cách truyền thống nhưng Tưởng Tưởng lại nhận được sự quan tâm nhân đôi từ hai phía. Nhìn thấy cậu bé trưởng thành ngoan ngoãn, hiểu chuyện và luôn tràn ngập nụ cười mỗi khi xuất hiện bên cạnh bố hoặc mẹ, khán giả không khỏi bàng hoàng và xúc động trước tình mẫu tử và tình phụ tử thiêng liêng. Cuộc sống của con trai Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sau biến cố ly hôn của cha mẹ chính là minh chứng rõ nét cho thấy sự tổn thương của một đứa trẻ có thể được chữa lành nếu những người làm cha làm mẹ biết đặt tình yêu thương của con lên trên hết. Chính sự văn minh, tử tế và trách nhiệm cao cả ấy của Triệu Lệ Dĩnh lẫn Phùng Thiệu Phong đã biến câu chuyện chia tay vốn dĩ buồn thương trở thành một hành trình nhân văn, khiến công chúng không chỉ xúc động mà còn dành trọn sự tôn trọng cho cách họ cùng nhau nuôi dạy mầm sống nhỏ bé của mình. Sự trưởng thành của Tưởng Tưởng theo thời gian không chỉ thể hiện ở vóc dáng cao lớn nhanh chóng mà còn bộc lộ rõ nét qua trí tuệ, sự tinh tế và sự thấu hiểu đáng ngạc nhiên của một đứa trẻ lớn lên trong hoàn cảnh gia đình đặc biệt. Khi cậu bé bước vào độ tuổi đi học, những hình ảnh hiếm hoi ghi lại khoảnh khắc đời thường cho thấy Tưởng Tưởng đã phát triển thành một cậu bé vô cùng nhanh nhẹn, tự lập và tràn đầy năng lượng tích cực. Càng lớn, cậu bé càng thể hiện rõ sự ngoan ngoãn và lễ phép, luôn chủ động nắm tay bố hoặc mẹ mỗi khi xuống phố và biết lắng nghe, chia sẻ như một người bạn nhỏ trưởng thành trước tuổi. Sự vững vàng trong tâm lý của Tưởng Tưởng chính là trái ngọt từ cách ứng xử đầy trách nhiệm và nhất quán giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Cả hai không coi việc chia tay là một sự tổn thất phải giấu giếm hay đền bù bằng vật chất phung phí, mà chọn cách giáo dục con bằng sự đồng hành thực tế, uốn nắn cậu bé trở thành một đứa trẻ có lòng nhân ái, biết trân trọng công sức lao động của người khác và sống khiêm tốn. Phùng Thiệu Phong với bản tính điềm đạm, ấm áp thường đưa con tham gia các hoạt động thể thao ngoài trời, rèn luyện cho con tính kiên trì, lòng dũng cảm cũng như thói quen tự chăm sóc bản thân từ những việc nhỏ nhất. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh lại mang đến cho con nguồn năng lượng của sự kiên cường và tư duy độc lập. Nữ diễn viên luôn tranh thủ những khoảng thời gian bên con để trò chuyện, giải thích cho cậu bé hiểu về thế giới xung quanh một cách tự nhiên và bao dung nhất. Như vậy, Tưởng Tưởng không hề có cảm giác bị bỏ rơi hay tủi thân so với bạn bè đồng trang lứa. Ngược lại, cậu bé luôn tự tin, chan hòa và biết thể hiện tình cảm một cách vô cùng ấm áp. Đã có những khoảnh khắc khiến công chúng không khỏi xúc động khi chứng kiến cậu bé biết chu đáo quan tâm đến bố mẹ, như việc chủ động đưa nước cho bố khi thấy bố mệt hay giúp vào lòng mẹ vỗ về mỗi khi hai mẹ con có phút giây bình yên bên nhau sau chuỗi ngày dài xa cách vì lịch trình công việc. Sự chuyển biến tâm lý từ một đứa trẻ ngây thơ trở thành một cậu con trai biết suy nghĩ, biết yêu thương và luôn mang lại nụ cười cho cả hai bên gia đình chính là bằng chứng sống động nhất cho thấy môi trường nuôi dưỡng lành mạnh có thể chữa lành mọi khoảng trống hôn nhân. Nhìn Tưởng Tưởng từng ngày chắp cánh cho những bước chân trưởng thành một cách bình yên, vững chãi dưới bầu trời tình yêu không phân chia ranh giới của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, khán giả không chỉ cảm nhận được sự ấm áp lan tỏa mà còn thêm tin vào sức mạnh kỳ diệu của tình cha mẹ, một tình yêu luôn vượt lên trên mọi rạn nứt cá nhân để vun đắp trọn vẹn cho tương lai của con trẻ.
Bên cạnh những hành động quan tâm thực tế, những dòng tâm sự và lời bộc bạch hiếm hoi của cả Triệu Lệ Dĩnh lẫn Phùng Thiệu Phong khi nhắc đến đứa con chung sau biến cố hôn nhân đổ vỡ càng khiến công chúng không khỏi xót xa và nghẹn ngào. Dù vốn là những người vô cùng kín tiếng về đời sống riêng tư, nhưng mỗi lần mở lòng trước truyền thông về Tưởng Tưởng, khán giả đều nhận ra một điểm chung duy nhất trong ánh mắt và giọng nói của họ, đó là tình yêu thương vô bờ bến cùng nỗi trăn trở khôn nguôi của những người làm cha làm mẹ. Phùng Thiệu Phong trong một lần hiếm hoi xúc động tâm sự trước ống kính truyền thông đã không giấu nổi sự rưng rưng khi nhắc về hành trình đồng hành cùng con trai ở độ tuổi khôn lớn. Nam diễn viên chia sẻ rằng ở giai đoạn này, điều quan trọng nhất đối với anh là học cách trò chuyện và lắng nghe con như những người bạn trưởng thành, đồng thời thẳng thắn thừa nhận bản thân vẫn đang không ngừng học hỏi và hoàn thiện từng ngày để làm một người cha tốt hơn. Anh dưng dưng thổ lộ rằng tình cảm và sự kết nối giữa cha mẹ và con cái ở một độ tuổi nhất định chính là thành công lớn nhất trong cuộc đời một người đàn ông, và việc chứng kiến con lớn lên mỗi ngày vừa là niềm hạnh phúc bao la vừa là trọng trách lớn lao mà anh luôn tự nhắc nhở bản thân không được lơ đãng. Về phần Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên từng có những trải lòng vô cùng tinh tế và kiên cường khi được hỏi về quyết định giao con cho phía gia đình chồng cũ nuôi dưỡng chính. Không trốn tránh hay ngần ngại, cô thẳng thắn bộc bạch rằng kinh tế và điều kiện sống của Phùng Thiệu Phong cũng như gia đình ông bà nội tốt hơn cô rất nhiều ở thời điểm đó, nên việc để Tưởng Tưởng sinh sống trong môi trường ấy là lựa chọn tốt nhất dành cho sự phát triển của đứa trẻ. Sự hy sinh thầm lặng và suy nghĩ vì tương lai của con trước lợi ích bản thân của Triệu Lệ Dĩnh đã khiến bao người phải ngả nón thán phục. Cô không chọn cách níu giữ con bên mình để xoa dịu sự cô đơn của bản thân, mà chấp nhận chịu đựng nỗi nhớ thương cồn cào để trao cho con một nền tảng vững chắc nhất. Nữ diễn viên luôn gửi gắm niềm tin rằng con trai lớn lên sẽ hiểu được tấm lòng của mẹ, hiểu rằng tình yêu mà cô dành cho cậu bé không hề đong đếm bằng khoảng cách hay thời gian ở cạnh nhau, mà nằm ở sự dõi theo bền bỉ và nguồn năng lượng tích cực cô luôn truyền cho con mỗi ngày. Cả hai nghệ sĩ đều thống nhất quan điểm không muốn con cảm thấy bất kỳ sự xáo trộn hay thiếu hụt nào từ việc bố mẹ không còn chung sống dưới một mái nhà. Họ biến tình yêu thương dành cho Tưởng Tưởng thành nguồn động lực lớn nhất để giữ vững sự ôn hòa, sẻ chia và tôn trọng lẫn nhau sau chia tay. Những giọt nước mắt xúc động của Phùng Thiệu Phong hay sự kiên cường đầy bao dung trong từng câu chữ của Triệu Lệ Dĩnh khi nói về đứa con nhỏ chính là minh chứng rõ nét nhất cho một tình mẫu tử và phụ tử thiêng liêng, vượt qua mọi hào quang giải trí lẫn những rạn nứt của quá khứ để khắc họa nên một bức tranh gia đình đặc biệt đầy áp tình người. Chính sự tử tế, bao dung và cách ứng xử đầy văn minh ấy đã khiến tình cảm cùng sự mến mộ của người hâm mộ dành cho Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không những không phai nhạt sau biến cố hôn nhân mà ngày càng trở nên sâu sắc, trân trọng hơn bao giờ hết. Trong mắt công chúng và những người theo dõi bước chân của cả hai suốt nhiều năm qua, họ không chỉ là những người nghệ sĩ tài năng, cống hiến hết mình cho nghệ thuật mà còn là những người cha, người mẹ tuyệt vời, vô cùng trách nhiệm. Cộng đồng mạng và người hâm mộ khắp nơi luôn dành cho Tưởng Tưởng những lời yêu thương, chúc phúc chân thành nhất, mong cho cậu bé luôn sống trong an nhiên, khỏe mạnh và lớn lên với tâm hồn tràn đầy tình yêu thương. Mỗi khi những khoảnh khắc giản dị đời thường của gia đình họ được truyền thông vô tình ghi lại, thay vì những lời bàn tán hay phán xét phiền phức, điều đọng lại nhiều nhất trên các diễn đàn giải trí luôn là những bình luận xúc động, thán phục trước sự hy sinh và trưởng thành của cả hai người lớn vì hạnh phúc của đứa trẻ. Người hâm mộ vỡ hòa nhận ra rằng tình yêu không nhất thiết phải kéo dài vĩnh cửu bằng một bản hợp đồng hôn nhân, mà đôi khi nó được nâng tầm thành một thứ tình thân cao đẹp, nơi mà hai con người sẵn sàng gác lại những bất đồng cá nhân để cùng nắm tay bảo vệ mầm sống nhỏ bé của mình. Việc họ chọn cách cùng nhau nuôi dạy Tưởng Tưởng trong sự bình yên, không drama, không chỉ trích hay trách móc đối phương, đã trở thành một bài học ứng xử tuyệt vời, một hình mẫu lý tưởng về sự tử tế sau chia tay trong giới giải trí vốn nhiều thị phi. Nhiều khán giả xúc động chia sẻ rằng chính cách sống chân thành và cách Triệu Lệ Dĩnh cùng Phùng Thiệu Phong bảo vệ con trai đã truyền cảm hứng rất lớn cho họ về giá trị của gia đình, về lòng bao dung và sự kiên cường trước những sóng gió cuộc đời. Sự ủng hộ của người hâm mộ dành cho hai nghệ sĩ giờ đây không chỉ nằm ở những sản phẩm điện ảnh, những vai diễn thăng hoa trên màn ảnh, mà còn là sự đồng hành, sẻ chia và dõi theo bằng sự trân trọng trọn vẹn dành cho cuộc sống riêng của họ. Mọi người đều hy vọng rằng Tưởng Tưởng trong tương lai khi nhìn lại chặng đường lớn lên của mình sẽ luôn cảm thấy tự hào vì có một người cha ấm áp, một người mẹ kiên cường và một cộng đồng đông đảo những người yêu thương luôn âm thầm gửi gắm những điều tốt đẹp nhất đến cho em.